Đừng lấy, lưới của cha tôi đấy. Buông tay ra, con tôi còn ở đây. Nó tự không buông đấy chứ. Ngã đừng đổ tại tôi. Lấy lưới, mang cả giỏ cá đi. Còn gì đổi được tiền không? Lục hết ra cho tôi, thuyền ông lấy hôm qua rồi. Đó là Vượng Hòa thua trên chiếu bạc. 22 đồng nợ, chúng tôi nhận, ông còn muốn lấy gì? Trần Vượng Hòa nợ tôi 18 đồng. Cả gốc lẫn lãi là 22, thuyền là nó thua bạc. Không liên quan khoản nợ này. Tôi đến đòi nợ. Có gì sai à? Nhà chỉ còn tấm lưới này. Mất lưới rồi thì sao? Lấy gì kiếm tiền trả ông? Còn kiếm tiền à? Có tiền nó đi đánh bạc. Có sức nó đi uống rượu. Hai mẹ con còn bênh nó à? Tú Hòa, Tiểu Mãn. Tỉnh rồi thì dậy đi. Họ định lấy nốt tấm lưới. Cha ngăn họ lại đi. Mất lưới nhà mình đói mất. Con sao thế? Con còn sống. Thằng bé vẫn đứng đây, ông nói nhảm gì thế? 17 tháng 11, kiếp trước cũng ngày này. Từ lão ngoài cướp mất tấm lưới cuối. Khi đó tôi vừa thua sạch thuyền. Nợ nần chồng chất. Tôi không dám cản, cũng chẳng còn mặt mũi nào cản, chỉ biết nhìn họ kéo lưới đi. Sau đó tôi mất hẳn đường sống. Phải đi làm thuê cho lão. Tiền công chẳng đủ hai mẹ con ăn. Mùa đông năm ấy, cả nhà bị đuổi ra lều cỏ. Tiểu Mãn sốt cao, nhà không còn đồng nào mua thuốc. Mẹ ơi, con muốn uống canh cá. Mẹ đi tìm cho con. Con bé sốt cả đêm, xin bác cho cháu bát canh. Cháu xin làm không công cho bác. Làm gì cũng được, không tiền thì cút đi. Đây là chợ cá, không phải nơi làm phúc. Tú Hòa vì bát canh cá bị đuổi nhục nhã giữa chợ. Tiểu Mãn không qua nổi mùa đông. Tú Hòa cũng đổ bệnh, chẳng gượng dậy nổi. Là tôi hại mẹ con cô. Tại tôi thua mất thuyền. Cũng tại tôi làm tan nát nhà này. Sống đến tận bây giờ, mới hiểu đời mình khốn nạn thế nào. Giờ tôi lại quay về đúng ngày. Từ lão ngoai đến cướp lưới. Lần này, không được mất lưới. Buông ra. Trần Vượng Hòa, định quỵt nợ à? Thuyền tôi thua, tôi chịu, các người cứ lấy đi. Được, cả tấm lưới này nữa. Lưới này không được lấy. Dựa vào cái gì mà không? Cho tôi 3 ngày. 3 ngày làm gì? Trước khi mặt trời lặn ngày thứ 3, tôi trả đủ 22 đồng. Trần Vượng Hòa, điên rồi à? Nhà còn chẳng có nổi 2 hào. 3 ngày kiếm 22 đồng. Cá dưới sông biết ông nợ tiền à? Mà xếp hàng chui vào lưới, không trả được thì làm thuê nửa năm. Vừa thua mất thuyền, giờ lại cắm cả nửa năm công. Ông định bán sạch nhà cửa mới vừa lòng à? Không phải đồ nhà đâu. Nợ là tôi vay, không trả được tôi tự đi làm. Ông tự nói đấy nhé. Tôi nói. Hừ, lưới rách này chẳng đáng mấy xu. Cho ông 3 ngày. Trước khi mặt trời lặn ngày thứ 3, thiếu một xu tôi đưa ông đi dư hàng. Đến lúc đó dỡ cả cửa nhà ông. Tìm tôi mà đòi. Đừng dọa họ. Nay biết bảo vệ vợ con rồi cơ đấy. 3 ngày nữa xem ông còn ra dáng người không. Vá lưới. Rồi nhìn thấy cũng phải cười. 3 ngày sau, anh định lấy gì trả? Đừng đụng vào, thuyền anh thua rồi. Tiền anh tiêu sạch rồi, giờ lại nợ thêm nửa năm công. Anh còn muốn hành hạ mẹ con tôi đến bao giờ? Trước kia tôi khốn nạn. Câu này tôi nghe bao lần rồi. Lần trước Tiểu Mãn sốt, số tiền cuối cùng trong nhà anh mang đi chỗ khác. Nó nằm trên giường khổ sở cả đêm, anh chẳng về. Không có. Thế giờ tôi tin anh kiểu gì? Cô không cần tin tôi. Cứ nhìn tôi làm đây. Nhà còn chỉ lưới không? Anh lấy chỉ làm gì? Vá lưới. Lưới rách thế này, kéo là buộc hết. Anh còn biết vá à? Cha tôi dạy đấy. Chỉ còn lần này, 2 cuộn mới cũng bị anh đổi rượu rồi. Tôi biết rồi. Cha ơi, nhà mình hết cơm rồi à? Tối nay còn cháo ngô. Mai trời sáng, cha đi thả lưới. Có bắt được cá to không cha? Cá to khó nói lắm, trước bắt ít cá giếc, tôm sông. Cá nhỏ nấu canh được không cha? Được chứ. Mẻ đầu cha nấu cho con.
Anh nghĩ 3 ngày kiếm được 22 đồng thật à? Chỉ bắt cá nhỏ không đủ đâu. Thế tiền còn lại ở đâu ra? Mai cứ bắt cá tôm đã. Bán lấy tiền mua gạo. Rồi mua thuốc cho Tiểu Mãn. Thế còn sau đó? Dưới ngõ sông cũ có cái cửa nước. Năm nay lũ to, phù sa đang rút. Cửa nước mở ra, cá sông sẽ theo dòng vào. Vũng sông cũ bỏ hoang mấy năm rồi, dân làng chế nước nông. Sao anh biết cửa mở? Hồi nhỏ cha tôi từng dẫn đi. Nước rút lệch về phía đông. Dưới đó bắt đầu có dòng rồi. Ăn đi, đói run tay rồi. Lưới vá không chắc đâu, em với Tiểu Mãn ăn chưa? Trong nồi còn. Mau băng tay lại đi, chẳng phải thương anh đâu. Tôi chỉ không muốn lưới này lại hỏng trong tay anh, lưới không hỏng đâu. Sáng mai tôi xuống nước. Cha vá xong chưa? Xong rồi. Đêm hôm đi đâu? Ra sông xem nước, thử lưới luôn. Đừng lại lén ra trấn. Trước anh cũng bảo xem nước. Về toàn mùi rượu. Tiền mua muối cũng hết. Tôi chỉ ra sông. Trời sáng về. Tin thế nào được? Khỏi tin, về cứ ngửi tôi. Nếu có mùi rượu, hoặc nhà mất đồ, cô đừng cho vào. Trên nhìn tĩnh lặng, dưới đã chảy rồi. Cửa nước sắp mở. Mai bắt bát canh cá. Thuyền bị tịch thu rồi. Còn dám đi đánh cá, cái lưới rách, đứng bờ ném là có tiền. Nó mà đổi đời, tôi nhai nát giỏ cá. Cá chui hết vào cỏ. Lẩm bẩm gì đấy? Có cá người ta bắt hết. Quăng lưới còn không biết, người ta chặn ngang, nó cứ thích chặn chéo. Nước chảy hướng nào, lưới chặn hướng đó. Chặn ngang chỉ đầy bùn. Hừ. Đã bảo mà. Cá chẳng thấy đâu, toàn cỏ rác. Bận cả sáng được ngân này, chẳng đủ cả nhà nhét kẽ răng. Đủ cho con húp canh, còn dư ít đem đổi gạo. Mấy tay thu mua cá mắt tinh lắm. Cá ông vừa nhỏ vừa tạp, họ chưa chắc đã lấy. Có lấy hay không, mang ra mới biết. Cha đi lâu thế? Chắc không bắt được gì. Có bắt được hay không cũng phải về. Mình ăn tạm bát cháo đi. Cha về rồi. Mẹ ơi, có cá, cha bắt được cá thật này. Chỉ có ngần này thôi. Cá to không vào chỗ nông này đâu. Có ngần này là tốt rồi. Mấy con này để nấu canh. Số còn lại tôi mang ra chợ, xem đổi được mấy đồng. Nhà mình hết sạch mỡ rồi, canh cá nấu thế nào? Không cần mỡ, làm sạch cá đi, cho vào nồi hong khô, rồi chế nước sôi vào, thêm chút muối là xong. Ông không mang đi bán à? Để lại cũng được mấy xu đấy. Tối qua hứa rồi. Mẻ cá đầu nấu canh. Giếng trơn lắm, người đầy bùn kìa. Đi gánh nước đi, để tôi làm cá, tôi đi ngay. Này, mẹ, bao giờ uống được? Chưa gỡ xương, vội gì? Bỏng lại khóc. Sôi 3 dạo là uống. 1 dạo. 2, 3 dạo rồi. Mẹ, canh ngon quá. Ăn từ từ, còn nhiều. Cha uống đi. Cha không đói, con ăn. Anh xuống nước à? Mình cũng phải ăn. Cha ăn rồi, còn lại của con. Đủ rồi, đừng nhường nhau. Trần Vượng Hòa đây à? Thuyền mất rồi mà, vẫn có cá bán à? Bắt ở hồi Thủy Loan, ông xem giá đi. Giếc bé quá, tôm cũng lộn xộn. Lẫn cả bùn rồi. Ông xem giỏ này, chẳng được mấy con. Ông trả bao nhiêu? 3 hào. Cả giỏ này 3 hào. Thế là nhiều rồi. Cá ông ganh bùn lắm. Tôi còn phải lọc, phải nuôi. Chết là tôi lỗ vốn. Giết nấu canh. Tôm rang tương, trạch bán riêng. 3 hào không mua nổi tôm. Hừ, giỏi mặc cả nhỉ. Trước đây ông bán cá, nợ rượu, nợ bạc. Chẳng phải tôi trả nợ. Giờ làm cao à?
Trước tôi hồ đồ, bán rẻ cho ông là việc của tôi, hôm nay 3 hào tôi không bán. Không bán cho tôi thì bán cho ai? Cả trấn này chỉ có vài mối, tôi bảo cá ông ươn. Chẳng ai dám mua đâu, thế tôi đi tìm người khác. Cứ đi mà bán, đợi ông quay lại. Cá chết trương, 3 xu tôi cũng chê. Ăn mì ra đằng trước, sau nhà không tiếp khách, tôi không ăn mì. Tôi hỏi ông có mua cá tôm không? Cá to thì tôi mua, của ông bé quá, làm thịt mất công. Khách gắp một đũa là hết. Nước dùng của ông chỉ toàn mùi xương, thiếu vị ngọt, cá giết tôm sông nấu nước dùng là nhất, không cần bán nguyên con. Ông là dân đánh cá, mà dạy tôi nấu nước dùng à? Cho tôi mượn cái nồi. Tôi nấu thử vài con. Nước không ngon, tôi xách cá đi ngay, không làm phiền ông. Cái nồi kia kìa. Đừng cho nhiều muối, không có dầu đâu. Không cần dầu. Không có mùi bùn thật. Cá mới kéo lưới sáng nay, Trạch với giết tôi nuôi riêng, nên không bị lẫn mùi, ông mua thì tôi phân lại cho. Cá nhỏ nhưng tươi, cá tôm, Trạch tách riêng, tổng cộng 2 đồng, tôi vừa làm sạch cho ông thử nồi, số còn lại cũng chia sẵn rồi, 2 đồng 3, lấy hết chỗ này đi. Được, cứ tươi thế này là được. Tôi nhận hết. Mẻ cá này 2 đồng 3, đúng không? Không yên tâm về ông, tôi viết cho ông cái phiếu. Một gói thuốc hạ sốt, nửa túi mì, cân thêm 2 lạng muối. Con sốt không chỉ uống thuốc là xong, không đỡ phải đưa đi trạm xá. Cha mua lương về rồi à? Mua rồi, có cả thuốc của con đấy. Tiền đâu ra vậy cha? Họ chỉ trả 3 hào, cha không bán. Sau bán cho quán cơm được 2 đồng 3. Mấy con cá tôm nhỏ đó bán được 2 đồng 3 thật à? Người ta mua về nấu canh, thuốc, hương, muối hết 1 đồng 8. Còn 5 hào đây. Em cầm lấy, thiếu gì thì mua. Anh không giữ lại à? Lưới vẫn dùng được. Hôm nay không cần mua gì nữa, tiền cứ để em giữ, anh ngủ không yên. Để em giữ cho. Cần dùng gì cứ bảo em. Vâng. Mẹ ơi, mai mình lại có cháo ăn rồi. Húp với canh cho đỡ đắng con ạ. Không chỉ có cháo đâu. Trong nồi còn canh cá, tối mẹ hâm cho con, cha bắt cá đổi thuốc. Con đổi được cả gạo. Hôm nay chỉ được thế này. Để cha quăng thêm vài mẻ, con cứ dưỡng bệnh đi. Hôm nay mới kiếm được chút. Mai đừng ra chỗ nước sâu. Không có thuyền, lún bùn đấy. Chẳng ai cứu đâu, anh vẫn ra vũng nước xoáy. Chỗ đó nước nông, cứ bắt cá nhỏ cho chắc. Em sợ anh gặp chuyện. Từ lão ngoại lại đến đòi nợ. Anh biết rồi, mai về sớm. Không phải, ai làm rách thế? Có người đến à? Sao lưới lại thế này? Bị người ta cắt rồi, có phải vướng cành cây không? Cành cây vướng lưới, dây xung quanh sẽ bị kéo trùng, vết rách này thẳng tắp từ trên xuống dưới, là bị dao rạch. Làng mình mấy ai đi giày đế cao su đâu, chỉ dựa vào dấu chân không đoán được người. Xem họ đi hướng nào đã. Thu lưới lại đi. Sông của nhà ông à? Các ông đặt lưới ở đây tôi không cấm, nhưng không được chặn từ bờ này sang bờ kia. Chúng tôi đi từ làng khác xa xôi tới đây, dựa vào đâu phải nghe ông. Đây là cửa nước vào nhánh sông cũ. Ông chặn ngang lưới thế này, cá vào đều bị các ông bắt sạch, cá phía sau cũng chẳng dám vào nữa. Ai đặt lưới trước thì cá của người đó, ông đến muộn rồi, trách mình kém cỏi thôi. Đêm qua người rạch lưới tôi cũng là các ông đúng không? Đừng có đổ vấy cho chúng tôi. Dây cùng độ dày, cùng mùi dầu chậu, ông thắt lưới hay quấn 2 vòng, rồi móc ngược từ dưới lên, đêm qua trên lưới tôi cũng là nút thắt này. Người dùng loại dây này thắt nút này nhiều lắm, ông có thấy anh em tôi không? Các ông không nhận à, giờ tôi chịu các ông rồi. Nhưng cái lưới này phải dỡ ngay. Tôi không dỡ thì sao? Lưới nhà tôi rách tôi tự vá lại, coi như tôi đen. Nhưng các ông chặn cửa sông, đâu chỉ mình tôi thiệt. Người sau chỉ còn ăn thừa. Lưới chặn thế này quá đáng, cá vừa vào đã dính hết. Người sau còn gì nữa, làng các ông không đánh, cấm người ngoài à?
Đánh cá thì được, phải chừa đường cho cá. Xưa nay vẫn thế mà. Đừng lấy lệ cũ ép tôi. Cá vào sông rồi, ai bắt được là của người đó. Sáng sớm cãi gì thế? Lư gia huynh đệ chặn lưới ở cửa sông. Vượng Hòa bảo họ chừa đường, họ không chịu. Chặn thế không được. Trưởng thôn, sông này đâu phải của làng các ông. Sông không của riêng, không được để một nhà chặn hết. Các ông đánh lưới tôi không cấm. Phải chừa lối giữa dòng. Không chừa thì sao? Thì tôi dỡ sạch lưới lên bờ. Sau này còn hơn chục hộ sống nhờ sông. Không thể để các ông chặn hết đường sống. Được, tôi chừa. Không phải chừa cái lỗ bằng bàn tay, phải trồng ít nhất 2 trượng. Để cá còn bơi vào, thuyền bè còn qua lại. Trần Vượng Hòa, đừng có được đằng chân lân đằng đầu. Các ông vẫn thả lưới hai bên được mà, nếu tôi chỉ nghĩ cho mình, đã đợi các ông đi rồi, lén thả lưới chặn sau lưng các ông. Cứ chừa đúng 2 trượng, ai đến đây thả lưới cũng vậy thôi. Lối này không phải chừa cho riêng tôi, mà cho tất cả mọi người. Nói phải đấy. Hôm nay chặn hết, vài hôm nữa chẳng ai có cá. Hôm nay đông người, coi như cậu thắng. Lưới có phải chúng tôi cắt không? Cứ đoán đi. Nước chảy xiết hơn tối qua rồi. Ông thấy khi nào cá mới về? Khó nói, vừa mở cửa sông, phải đợi nước sông rút thêm chút nữa. Này, lưới rách kìa. Đợi cá về thật đấy, đừng đứng nhìn nữa. Tôi về vá đây. Tối quay lại. Tối qua mới vá xong. Chúng nó rạch một nhát ra thế này. Đứt thì nối lại. Nếu để chúng chặn cửa sông, 3 ngày tới coi như bỏ. Liệu chúng có quay lại gây sự không? Có đến không tôi không biết. Trưởng thôn đã nói rõ rồi. Không được chặn lưới. Chuyện rạch lưới bỏ qua đi. Chưa bắt quả tang. Chúng nó không nhận đâu, giờ quan trọng là vá lưới. Trả nợ cho Từ lão ngoai. Nhưng nhát này suýt làm nhà mình đói. Món nợ này tôi ghi nhớ. Nhưng không thể vì cãi nhau, mà lỡ mất mùa cá. Cha, con cắt chì xong rồi. Để bên trái nhé, cẩn thận kẻo đứt tay. Chỗ này đi thêm vòng chỉ. Cá to đâm vào, một lớp sợ không chịu nổi. Nghe em cả. Vượng Hòa, lưới động rồi. Đừng xuống nước vội, lưới có cá to, đừng giẫm, cá chạy mất. Đây này, cá to thật. Sao lại lỏng rồi? Kéo mạnh rách lưới đấy. Để nó vùng vẫy chút đã. Anh đợi được nước rồi. Không phải cá khôn. Do mình mở miệng lưới khéo. Tôi chỉ phụ anh thôi. Lấy một con thôi. Một con cảm ơn họ nhường lưới. Một con cho cụ Chu đầu làng. Nhà cụ ấy đói 2 hôm rồi, bác tiện đường mang qua nhé. Anh còn nợ 22 đồng, anh còn chẳng dám ăn. Bớt cá lấy gì trả nợ. Cụ ấy không còn hạt gạo nào. Đừng để cụ ngửi mùi cá xuông. Mấy con này cho bà cụ bên sông. Cá nhỏ nấu canh đủ 2 bữa. Để tôi mang sang. Biết thế chiều không nhường lưới. Thôi, thu lưới mình đi. 1, 2, 3 con. Cha, chỗ này đủ trả nợ không? Số này chưa chắc đủ. Sáng mai kéo thêm mẻ nữa, bán nốt chỗ tôm cá nhỏ đi. Nhiều cá thế này, anh định bán đâu? Chu Chiêm Hải lại ép giá thôi. Không bán cho lão, hàng cơm dạo nọ cần cá tươi. Anh mang 2 con qua, số còn lại chia ra bán cho mấy quán trong trấn. Nhà nào giá tốt thì bán. Cá sống nhốt chung một thùng. Sáng mai dễ chết ngửa bụng, cá to phải nuôi riêng ra, đêm anh thức thay nước. Cha uống nước đi. Tay cha lại chảy máu rồi. Vết xước nhỏ không sao. Không sao cũng phải băng. Sáng mai còn chọn cá, tay hỏng sao làm được. Được, nghe em. Lần trước còn dư 5 hào. 2 hôm nay bán tôm cá được 3 đồng 7. Hôm nay bán cá to được 18 đồng 6. Tổng là 22 đồng 8. Đủ trả nợ rồi. 8 hào này em giữ lấy. 22 đồng này trả từ lão ngoai.
Trả xong rồi thì nhà mình chẳng còn mấy đâu. Trả dứt nợ đã, còn lưới là còn làm, sau này lại kiếm được. Trần Vượng Hòa, 3 ngày rồi. Chuẩn bị đi dưa hàng với tôi. Mặt trời chưa lặn, tôi đến chưa muộn, tiền đâu? 22 đồng, ông đếm đi. Đúng 22 đồng thật. Được, coi như ông gặp may trúng luồng cá, vận may chó ngáp phải ruồi, cá là tôi tự thả lưới bắt, tiền là tôi gánh đi bán từng đồng, chẳng ai cho không tôi cả, tiền đã trả đủ rồi. Giấy nợ đưa lại cho tôi. Gốc 18, lãi 4, đủ 22. Hôm nay trả sạch, từ nay nợ nần chấm dứt. Xem kìa, xem kìa. Đợi đã. Ông còn muốn gì nữa? Thuyền của tôi vẫn ở chỗ ông chứ? Sao, vừa trả xong nợ? Đã đòi chuộc thuyền, thuyền đó tôi thua ông, tôi sẽ mua lại đúng giá. Thuyền đó tôi thắng trên chiếu bạc, muốn chuộc à? 20 đồng. 3 tháng không tăng giá. 20 đồng, nói rõ trước mặt mọi người đi. 3 tháng tôi mang tiền tới, đừng có tăng giá nữa. Được, 20 đồng, 3 tháng mang tiền tới đây, tôi sẽ trả thuyền cho ông. Tôi nhất định sẽ chuộc lại con thuyền đó. Nó mà cứ mang cá ra trấn thế này, chợ cá loạn hết cả lên. Thế giờ tính sao? Không được để nó mang cá đi nữa. Hôm nay có nhận cá sống không? Hôm nay cá nhiều, đầy rồi. Chậu của ông vẫn trống không mà. Trống thì có việc khác, đi hỏi chỗ khác đi. Đừng để xuống, tôi không nhận. Cá còn chưa nhìn qua, sao biết không nhận? Người làng ngoài đồn ầm lên rồi, ông vì tranh cá mà chiếm cả vùng nước nhà người ta. Cá của ông bắt ở đâu ra? Ai mà nói rõ được? Cửa sông cũ không chặn. Ai thả lưới chẳng được, trưởng thôn cũng ở đó mà. Chuyện làng các ông, tôi không can dự. Vượng Hòa, không phải mọi người cố tình không mua cá của cậu. Thế là vì sao? Cậu xem lại tiếng tăm trước kia đi, cả cái trấn này ai mà chẳng biết, dạo trước thì bán cá rẻ mạt, lại còn suốt ngày cắm đầu vào quán rượu, giờ đùng cái mang cả gánh cá sống đến. Ai biết cá có sạch không, nguồn gốc có đàng hoàng không? Ông không mua thì thôi, cứ nói thẳng là không mua, đừng có lôi chuyện cũ ra mà nói. Bôi bẩn lên mẻ cá hôm nay. Cậu dám làm thì đừng sợ người ta nói, sợ gì chứ? Cá này tôi mới cất lưới sáng nay, ai trả giá cá sống thì tôi bán cho người đó. Muốn bán cũng được thôi. 1 thùng 2 đồng, 2 thùng 4 đồng. Không bán. Cả trấn này không ai mua đâu, cậu định gánh về nhà nuôi à? Không ai mua ở đây, tôi mang lên huyện. Huyệt xa lắm đấy. Chưa đi đến nơi, cá chết trắng bụng hết rồi. Chú em, cá sắp đến huyện rồi. Còn lo thay nước làm gì? Nước trong thùng nóng lên, cá ngạt thừng ngay. Thay chút nước mát, cá sống lâu hơn. Khổ quá. 2 thùng cá này, chết vài con là khó tránh. Chết con nào là mất tiền con đó. Nhà tôi không gánh nổi. Giao Giao đi cửa trước, tìm ai? Tôi giao cá sống. Sáng nay mới cất lưới xong. Chỗ này có mối giao cá rồi, không nhận hàng ngoài. Bác xem qua đi. Cá không được tôi mang về ngay. Khách bàn ông Triệu gọi cá chép om. 2 con sáng nay chết cả rồi. Mau nghĩ cách đi chứ. Tôi đang cho người đi tìm đây. Có đây, tôi có 2 con cá chép. Đều còn sống. Anh gánh từ quê lên. Đi mất bao lâu? Trời sáng rời làng. Ghé thị trấn một lúc. Dọc đường thay nước 2 lần. Giờ vẫn còn khỏe, chưa chắc mổ ra đã ngon. Mang cá đỏ tươi, mắt trong veo, bụng không trương, da rẻ lành lặn. Cá mới đánh bắt, không ngâm nước bẩn. Ông định bán thế nào? 2 con cá chép, 10 mấy con giếc, còn ít tôm sông, cá to làm món, cá giếc nấu canh.
Tôm sông nấu cho ngọt nước. Bếp đang thiếu nước dùng. Dùng được cả. Cá chết giá này. Tôm cá khác tính riêng. Tổng 16 đồng 2. Cá chết tính ai? Giờ cá vẫn sống. Vào bếp nhà tôi, sau đó tính nhà hàng. Được. Ông mang đến đúng lúc thật. Sau này có cá tươi, cứ ra cửa sau tìm tôi. Nhà hàng cần cỡ nào, ngày nào cần hàng? Chép tầm 2-3 cân. Nhỏ quá không bày được. Giết thì nhỏ cũng được, phải còn sống. Lần tới trước khi đến, ghé phòng bảo vệ hỏi, đừng mang nhiều quá. Tôi hiểu rồi, cá sống. Cỡ vừa phải, không mang thừa. Cho tôi túi gạo, gói muối, thêm chai dầu hỏa. Giày bông mới về, lót bông bên trong. Trẻ con đi ấm hơn. 6 tuổi đi vừa không? Chân không to thì vừa. Mua rộng đi được lâu. May áo cho người nhà. Vải xanh này bền. May áo bông hợp đấy. May áo cần bao nhiêu? May cho người lớn, ít cũng phải ngần này. Có vải vụn rẻ không? Vá tay áo là được. Mảnh này màu gần giống. Tuy không may được áo, vá 2 tay áo đủ rồi. Cha mua gạo về rồi à? Cha mua về rồi. Con xem cái này đi. Cho con à? Cho con đấy, thử đi. Đỡ lạnh chân. Ấm lắm, gió không lùa được. Cá bán được rồi. Nhà hàng quốc doanh mua. Lúc mang vào bếp vẫn còn sống. Bán được 16 đồng 2. Gạo, muối, dầu, giày bông. Cả dây, chỉ lưới đây cả. Còn dư ngần này. Mua đủ rồi. Không cần tiêu hết sạch. Thấy ở hàng vải. Đắt quá, tôi không mua. Miếng này đủ vá áo cho mẹ. Nhà mình còn thiếu nhiều thứ. Mua cái này làm gì? Có phải áo mới đâu. Chỉ là vá lại thôi. Tay áo mẹ rách quá rồi. Bông lòi hết cả ra rồi. Sau này tiền bán cá tôi đưa mẹ giữ. Đưa hết cho tôi. Nhà ăn gì, mua gì, mẹ biết rõ hơn tôi còn phải sửa lưới, sửa thuyền, nói trước với mình này. Tôi giữ giúp nhà mình, chẳng phải giữ riêng cho mình đâu, vốn là của chung cả nhà mà. Tối nay mình nấu cơm trắng nhé, nấu một nồi nhỏ thôi, rồi hâm lại bát canh cá hôm qua. Phạm Niệm Chân bảo sau này vẫn thu mua, cứ cá sống là được, kích cỡ vừa vặn là mang đi được, nhưng đừng mang nhiều quá, kẻo họ dùng không hết. Đường xa, không thể dồn hết cá vào một thùng. Cá chết dọc đường, giá cao cũng bằng không, nên cứ mang ít một. Ai muốn đi cùng? Cá phải để riêng, trước khi đi phải chọn kỹ. Vượng Hòa ngủ chưa? Nghe bảo quán ăn trên huyện lấy cá của ông, giá cao hơn chợ nhiều. Giá có cao hơn thật, nhưng phải đảm bảo cá sống, kích cỡ phải chuẩn. Mai chúng tôi cũng đánh được mẻ cá, ông đi huyện lần nữa, cho chúng tôi đi cùng nhé. Được, đi cùng nhau đi, nhưng nói trước đã, nhà hàng chưa chắc nhận hết, ế thì tự lo, còn hơn để Chu Chiêm Hải ép giá. Sáng mai tôi đi cùng, đừng để chật quá, nhớ lót cỏ ẩm, trước sáng gặp ở bến. Chu Chiêm Hải biết chuyện, sẽ không để yên đâu. Nó không mua cá ta, lại cấm bán chỗ khác, vô lý hết sức. Dân làng định theo Vượng Hòa đi huyện. Nếu chúng làm được thật, sau này ai bán rẻ cho mình nữa. Tôi nói thẳng thế này, đứa nào theo Vượng Hòa đi huyện, sau này ra chợ cá, đừng hòng bán được con nào. Nếu chúng không ra chợ nữa thì sao? Chúng phải có cá đã. Tối qua lưới vẫn ổn, sáng nay bị kéo sạch lên bờ. Tối qua vừa hứa đi cùng anh, sáng nay cá chết sạch. Anh giải thích sao đây? Lưới của tôi ở xa, mà đêm qua bị kéo hết lên bờ. Sao trùng hợp thế được? Trần Vượng Hòa trước giờ cái gì mà chẳng làm. Liệu có phải sợ mọi người cùng bán cá, cướp mất bát cơm của hắn? Đúng đấy, đúng đấy. Khoan đã. Trải lưới với cá ra. Để tôi xem. Cá chết hết rồi, ông còn xem cái gì nữa? Nếu các ông cho là tôi làm, giờ cứ đuổi tôi đi. Kẻ phá hoại vẫn đang đứng xem. Mai nó lại phá tiếp đấy. Trải ra đi. Chết thế nào? Phải rõ ràng. Dây này không phải cá làm đứt.
Dây đứt rồi, sao ông biết? Cá vùng vẫy dưới nước, mắt lưới phải rối, nút thắt phải lỏng. Các ông xem này, cá vẫn mắc trong lưới, dây chính lại đứt ở bờ. Có kẻ đứng trên bờ giật. Dây chịu không nổi, nên mới đứt ở cọc. Thật là bị kéo từ bờ. Cá này không phải chết ngạt trong lưới. Thế chết vì sao? Cá mà chết ngạt trên cạn, thân không hẳn vết đều thế này. Chúng bị nhốt trong sọt đè lên, rồi kéo cả lưới lên bờ. Thằng bé chạy tới báo tin, bảo lưới mấy nhà gặp chuyện. Tôi qua xem sao. Vượng Hòa, có chuyện gì thế? Mọi người vừa định đi huyện cùng cậu ấy, lưới đã bị người ta kéo lên. Có kẻ muốn mọi người nghĩ là tại tôi. Cá đã có vết sọt, thì cái sọt không thể tự dưng biến mất. Tìm quanh đây chưa? Đây, đúng là cái sọt này. Dây y hệt. Vảy cá còn mới. Sáng sớm đã thấy cãi nhau, sao thế? Đi huyện với Trần Vượng Hòa ngày đầu đã gặp chuyện. Lưới mấy nhà bị kéo hết lên bờ. Hôm qua tôi đã nhắc mọi người rồi. Vượng Hòa bảo làm giàu, bà con phải cẩn thận. Ông chưa xem cá chết thế nào. Đã đổ tại tôi. Ai cũng nghĩ thế. Tôi chỉ nói hộ mọi người thôi. Ông cầm sọt của tôi làm gì? Sọt của ông đấy. Tôi bảo trông giống của tôi thôi, câm mồm. Tên ghi rành rành đây, còn định chối à? Đúng rồi, có phải các ông phá lưới không? Sọt là của chúng tôi, nhưng không có nghĩa là chúng tôi phá lưới, ai ra sông chẳng cầm sọt. Lần trước cắt lưới tôi cũng để lại loại dây này, hôm nay phá lưới họ. Đáy sọt lại dính đúng loại dây đó. Đêm qua các ông dùng sọt đè lưới đúng không? Ông đâu có tận mắt thấy, đừng có đổ vấy cho chúng tôi. Đó là chuyện của ông với anh em nhà họ Lư, đừng lôi chuyện cá mú vào đây. Đêm qua ở sau chợ cá, ông còn nói, chỉ cần hôm nay chúng không giao được. Câm mồm, còn chưa nói đủ à? Đứng lại đó. Sọt là của các ông, dây cũng là của các ông. Thằng Lư Hai đã tự nhận phá lưới rồi, khỏi phải cãi nữa. Chúng tôi chỉ phá lưới thôi, cá chết nhiều thế này, không thể đổ hết lên đầu chúng tôi, lưới nhà ai bị các ông phá hỏng. Hôm nay tính rõ thiệt hại. Tiền lưới, tiền cá chết. 3 ngày phải đền đủ. Chu Chiêm Hải. Lư Lã Nghị chưa nói xong. Ông có dám để nó nói rõ không? Chính chúng nó kéo lưới, định kéo cả chợ cá xuống nước. Các người tin ai thì tin. Đừng đôi co với hắn. Cá chết rồi. Cãi đến tối cũng chẳng sống lại, cứ để hắn đi thế à? Hắn có nhận không? Mọi người đều hiểu cả rồi. Hôm qua các bác theo tôi, chẳng phải vì tôi tốt, mà vì giá huyện thu mua công đạo. Ai muốn bán rẻ cho hắn, tôi không cản. Ai muốn thử lần nữa, sáng mai mang cá đến nhà tôi, cân đo tại chỗ. Chúng ta cùng đi. Lưới tôi hỏng rồi, sau này vẫn theo ông. Cá tôi bị đè chết hết rồi, không thể bỏ qua được. Sáng mai tôi cũng đến, cân cá tính tiền. Phải có người ghi sổ. Sáng mai mang cá đến nhà tôi, để tôi ghi sổ. Mẹ kẻ nhiều ô thế làm gì? Mai nhà nào mang cá chép đến, mấy cân cá giếc đều phải ghi vào, bán được bao nhiêu tiền, cũng phải rạch ròi từng khoản. Cá là của bà con, sổ sách không thể chỉ mình tôi biết. Cân xong cứ để họ nhìn tôi ghi. Cá chép, cá giếc, tôm ghi riêng ra. Giá nhà hàng chả khác nhau mà, không thể trộn chung mà chia tiền được. Thế mới chắc ăn. Vẫn là mình chu đáo. Đừng có nịnh. Tôi giúp mình ghi sổ, chẳng phải để lấy mặt mũi cho mình đâu. Thế là vì cái gì? Bà con tin mình đâu có dễ. Sổ sách mà sai 1 cân, thiếu 1 hào, người bị mắng đầu tiên là mình đấy. Có mình giúp tôi trông chừng, tôi mới yên tâm. 2 thùng cá này, nhà hàng trả đúng 16 đồng 2. Hôm đó đúng lúc nhà hàng thiếu cá sống, giá cao hơn ngày thường chút đỉnh. Sau này chưa chắc lần nào cũng được thế đâu. Nhỡ mình mang 10 thùng đi, họ chỉ lấy 5 thùng, số còn lại tính sao? Tôi đã nhờ chủ quán nhắn Triệu Thái Cấu rồi. Sáng mai ông ấy qua làng xem hàng. Mỗi nhà cứ chọn 1 thùng nhỏ. Cá phải là cá sống. Cá bé thì để lại nhà. Cá nhà nào nhà nấy đánh. Trộn vào rồi sao biết của ai? Trước khi đi cân công khai,
Cá chép tính theo chép, cá giếc tính theo giếc, tôm sông tính riêng. Lúc về, loại nào bán được bao nhiêu, cứ theo cân nặng mà chia. Không ai được lấy tiền cá giếc, chia sang phần cá chép. Thế mới rõ ràng, còn việc này nữa. Nhà nào vẫn đánh lưới nhà nấy. Đánh ở đâu tôi không quản. Nhưng không được chặn đường cá. Khỏi cần nói lại. Vụ nhà Lư gia, ai cũng thấy rồi. Sáng mai đi giao cá, tôi dẫn đường, giữ cá sống. Cần thêm người đi cùng xem cân. Không thể để tôi tự nói giá. Rồi các ông chỉ biết tin theo. Mai tôi đi cùng anh. Về rồi, tôi sẽ công khai giá. Được, miễn là sổ sách rõ ràng. Bán cho ai cũng thế. Mẹ tôi ghi chép rõ ràng lắm. Không sai một nét. Sai thì sửa tại chỗ. Quan trọng là lúc cân cá, mọi người phải có mặt. Đừng đợi bán xong mới cân. Chỉ 3 điều đó thôi, còn chỗ nào chưa rõ? Nói luôn đi. Khỏi thêm nữa. Quy tắc nhiều quá, lại chẳng nhớ nổi. Vậy cứ làm theo 3 điều đó. Sáng mai trước lúc rạng đông, mang cá đến đây. Anh định dẫn nhiều người thế đi huyện thật à? Thử 4 nhà trước đã. Ít tá dễ trông coi. Nhà hàng cũng tiêu thụ hết, hôm nay họ còn nghi ngờ anh. Quay đi đã giao cá cho anh rồi. Anh không thấy ấm ức à? Nếu là tôi ngày trước, tôi cũng nghi. Họ tin tôi không? Chẳng cần nói nhiều. Mai bán được cá. Tiền về đủ cả. Hơn vạn lời nói. Đêm nay đừng xuống nước. Mai còn gánh hàng. Nghe em. Cá chép 6 cân 8. Nhìn cho kỹ, 6 cân 8. Đúng rồi, điểm chỉ vào đây. Khoan đã. Sao thế em? Thùng này có cá chết. Mấy con này chết lâu rồi. Lục tiếp 3 thùng kia, đừng bỏ sót con nào. Thùng nhà tôi đấy. Cá mới cất sáng nay. Lúc cho vào vẫn sống. Có khi nào bị đè chết, mới ngạt thôi. Không phải mới chết. Sao em biết? Cá mới ngạt. Mang vẫn còn đỏ, thân không cứng đờ thế này. Mấy con này mang xám rồi. Chết lâu rồi. Lại còn ngâm nước muối đặc. Có kẻ muốn át mùi hôi, rồi giấu dưới cá sống. Tôi không làm, tối qua tôi rửa thùng rồi. Trong thùng sạch trơn. Đừng vội đổ lỗi cho nhau. Kiểm tra cả 4 cái thùng đi. Chỉ chọn 2 thùng này, rõ là muốn lừa đảo rồi. Trần Vượng Hòa, gan ông to thật đấy. Cá ươn là cũng dám mang lên huyện. Ông vừa mới vào cửa, nắp thùng còn chưa mở. Sao biết trong đó có cá ươn? Các người cãi nhau ầm ĩ thế này. Thằng ngốc cũng biết cá có vấn đề. Chúng tôi chỉ nói thùng có cá chết, chưa hề nói cá ươn. Cá đã xám xịt thế kia, cần gì phải nói. Lúc ông đứng ngoài cửa, mấy con cá này vẫn nằm dưới cá sống. Anh Chu, hay mình về đi. Về cái gì? Tôi đến xem họ lừa người thế nào. Cá ươn gì cơ? Sao anh lại đến đây? Tôi đi thu trứng ở làng bên, tiện đường qua đây. Hôm qua ông nhờ chủ quán nhắn, bảo mấy nhà chài muốn gom cá đi giao. Tôi tiện ghé xem hàng. Đây là cá các người định giao cho quán. Ông thấy rồi chứ? Dân quê vì mấy đồng bạc lẻ, cá chết cũng dám giấu dưới đáy thùng. Không phải chúng tôi làm. Lúc kéo lưới cá vẫn còn sống. Ai làm không quan trọng. Cá ở trong thùng các người. Có chuyện gì, quán chỉ tìm người giao. Tú Hòa, nhặt hết cá hỏng ra. Thay nước các thùng khác đi. Kiểm từng con một. Cá sống để bên trái, cá chết bên phải. Thùng nhà nào, nhà đó tự đứng mà trông. Ông ngửi xem, không phải mùi cá mới chết, là mùi ngâm nước muối đặc. Ngâm muối thì sao? Mẹ tôi xưa hay làm cá khô. Cá để lâu bốc mùi, người ta hay ngâm nước muối đậm, để át mùi đi. Cá sáng nay mang đỏ, mình mềm. Vậy chỉ có mùi nước sông. Mấy con này mang xám, mình cứng. Muối ngấm cả vào kẽ vải rồi. Không thể chết sau khi cho vào thùng. Nếu định lừa hàng cơm,
Chúng tôi không dại để cá chết dưới đáy, rồi phủ cá sống lên trên. Giấu dưới đó mới khó bị lộ. Thế chẳng phải các ông chột dạ sao? Nếu không nhờ Tú Hòa ngửi ra, chúng tôi đã chẳng hay biết gì. Còn ông? Sao biết cá thối nhanh thế? Mẻ cá hôm nay, tôi chưa từ chối ngay. Kiểm tra lại toàn bộ. Xong thì thay nước trước mặt tôi. Nhà nào có cá hỏng, tôi bỏ cả thùng đó, được thôi. Kiểm tra xong, tôi sẽ ghi rõ vào sổ. Thùng nào của nhà, tự tay điểm chỉ. Thế là tốt nhất. Chu Chiêm Hải. Hôm nay chưa bắt được kẻ phá. Tôi không vu khống. Nhưng lần tới, ai còn đụng vào thùng cá, liệu mà đừng để lộ sơ hở. Có giỏi thì cứ tra đi. Cá chép 5 cân 2, cá giếc 3 cân, cá chép 4 cân 6, tôm sông 1 cân 8. Số cá hôm nay tôi cùng các anh về huyện, tới quán kiểm lại. Phải thế thôi. Có đau không? Vết xước nhỏ, không sao. Đưa cá đi trước, kẻo lỡ việc của quán. Hôm nay nếu không có em, mấy con cá chết này mà vào huyện, sau này có giải thích cũng chẳng ai nghe. Anh lo cá sống tới huyện, tôi lo không để cá hỏng lẫn vào. Thiếu một là không được. Sau này việc kiểm cá, ghi sổ giao em. Được, nhưng cá ai không đạt, tôi sẽ loại ra ngay. Anh không được xin xỏ. Ai cũng không được, kể cả tôi. Cá vẫn sống cả, không thấy con nào chết. Nay mới lần đầu gom chung. Có vấn đề còn lọc ra được. Sau này trước khi vào sân, phải kiểm tại cửa. Thùng ai có cá chết, cá ươn. Nhà nào trả lại cả thùng. Được. Ta kiểm làng trước. Đến quán kiểm lại. Ai không làm sạch cá, đừng làm lụy người khác. Dọc đường hụt 3 lạng, do nước với cỏ thôi. Chẳng phải mất cá, các ông tự tính là tốt. Quán chỉ tính cân sạch. 2 ngày quán lấy cá. Cần bao nhiêu cá chép? Tôi sẽ báo chủ quán. Đừng vơ vét hết mang tới. Quán dùng không hết, tôi cũng không nhận. Ông cần bao nhiêu, chúng tôi mang bấy nhiêu. Cá nhiều cũng không ép. Cá tươi như hôm nay, nấu gì cũng ngon. Sợ nhất cá ươn trộn vào, hỏng cả nồi canh. Tính xong chưa? Tổng 24,5 đồng, khớp với đơn rồi. Về làng, chia trước mặt mọi người. Cái ao này có gì xem? Mưa xuống đọng nước bẩn, nắng lên đầy muỗi. Vượng Hòa, anh còn định bắt cá ở đây à? Giờ không bắt được đâu. Ao cạn, nước tù. Trước thôn cũng định dọn. Nạo vét tốn công lắm. Chẳng ai muốn làm không công. Nạo sạch bùn dưới ao, dẫn nước sông vào là nuôi được cá. Vừa bán được mấy thùng cá. Anh đã ngắm cái ao rồi, tôi chỉ xem thôi. Dựa vào cá sông, nay có mai chưa chắc. Có cái ao nuôi cá, đời sống mới ổn. Cá chép, cá giếc được 6 đồng 8. Cá chép, tôm được 7 đồng 1. Bán cho Chu Chiêm Hải chỉ được 4 đồng, trừ hao hụt đi. Vẫn dư ra nhiều thế này. Nhà hàng chốt mối rồi, nhưng không thu hết đâu. Họ cần bao nhiêu, mình luân phiên giao, không được chiếm hết phần. Để người khác còn làm. Vậy cứ theo thứ tự, đợt này 4 nhà mình, đợt sau đổi nhà khác. Ai muốn đi thì ghi tên. Đã đi đợt nào, ghi chú lại. Đợt sau xếp hàng. Đến lượt mà không có cá thì sao? Thì sang nhà khác. Ai có thì đi. Không bắt buộc phải đi. Cá về phải kiểm tra. Cá chết, cá ươn. Nhà nào tự mang về, không được đẩy cho người khác. Sau này tôi theo Vượng Hòa đi, đừng nói theo tôi. Mỗi người tự đánh bắt, tự lo cho nhà mình. Tôi chỉ biết đường lên huyện. Tú Hòa ghi xếp sổ sách. Theo hay không không quan trọng. Cá phải sạch, sổ sách phải rõ, tiền về đủ là được. Thế mới là quan trọng. Mẹ, tên ghi nhiều quá. Nhiều tên càng phải kỹ. Anh đứng ở ao cá phía bắc lâu thế. Ao đó chưa hẳn bỏ đi. Nạo vét bùn đi, dẫn nước sông vào là nuôi được cá.
nạo vét, sửa cống, mua giống. Việc nào cũng cần tiền, cần người. Giờ họ chỉ chịu đi chở cá cùng anh. Chưa ai dám dốc vốn liếng đâu. Tôi biết, giờ chưa nói. Chỉ xem trước cửa cống. Cứ đi chắc bước này đã. Đợi ngày mọi người tin tưởng. Rồi tính chuyện ao cá. Nghe em cả. Anh mang nhiều tiền thế làm gì? Cái ao hoang phía bắc thôn. Để không cũng phí. Tôi muốn thầu lại. Giao tôi lo nạo vét, thả cá. Cuối năm có lãi, chia cho thôn. Anh vốn làm nghề buôn cá. Sao tự dưng lại thầu ao? Chẳng lẽ giao ao cho kẻ mới cai nghiện được vài hôm? Tôi có tiền, có đầu ra. Ai hợp quản cái ao này? Chẳng phải rõ rành rành sao? Ao đó bỏ hoang bao năm rồi. Chỉ tổ cỏ mọc, muỗi bay, đã làm ra đồng nào cho thôn chưa? Giao tôi lo hết mọi việc. Thôn không mất một xu, chẳng phải chịu rủi ro gì. Thế thôn được chia bao nhiêu? Nuôi cá xong xuôi, cuối năm tôi trích 1/10 cho thôn. Nếu cá không lớn thì sao? Lỗ thì tôi chịu hết, các bác chỉ chậm được chia lãi 1 năm thôi, thôn mình đâu có mất gì. Thế thì cũng đỡ lo, chứ tự mình dọn ao, chẳng biết tốn bao nhiêu công sức tiền bạc. Trước đây cũng từng có người định dọn ao, cuối cùng việc thì làm đủ cả, mà cá chẳng được mấy con, giờ lại bày vẽ ra, chỉ sợ lại công cốc, thế nên việc này phải để người thạo buôn bán làm. Tôi có mối bán cá, có chỗ tiêu thụ, lại có cả vốn liếng. Vượng Hòa, cậu đứng ngoài nghe nãy giờ à? Cậu cũng muốn cái ao này sao? Tôi thực sự muốn dọn dẹp lại cái ao, cậu lấy gì mà dọn? Nạo vét cần người, sửa kênh cần vật liệu, mua cá giống lại càng cần tiền mặt. Cậu vừa trả xong 22 đồng nợ cờ bạc, trong tay còn nổi chỗ tiền đó không? Không có. Nghe thấy chưa? Nó còn chẳng có tiền mà đã dám mơ tới ao cá. Tôi không có đủ tiền thầu ao, cũng chẳng định chiếm làm của riêng. Vượng Hòa, đã đến rồi thì nói rõ ý định đi. Ý tôi là chưa cần vội thầu cho ai cả. Cứ đo đạc đường nước đã, rồi ai muốn làm thì cùng bàn. Nói nghe dễ nhỉ, cùng làm với nhau, tiền đâu ra, cá nuôi xong tính sao? Tôi không bắt mọi người góp tiền xuông. Sổ sách, đường nước, công sức tôi sẽ bày ra rõ ràng. Sổ sách này chỉ rõ một việc, thôn tự bán cá cũng sòng phẳng được. Tôi cầm tiền đây, cân nặng, giá cả khớp hết. Sổ sách không sai, nhưng sổ sách là một chuyện, ao có dẫn được nước hay không lại là chuyện khác. Đơn hàng chỉ chứng minh sổ sách công khai, chứ không đảm bảo Vượng Hòa làm được. Trước đây chỉ có mỗi Chu Chiêm Hải, bà con chẳng thể mặc cả. Nếu ao này lại giao cho một người, thì lời lỗ vẫn do hắn quyết. Tôi bỏ tiền, tôi phải quản, chẳng lẽ lỗ, các ông gánh hộ tôi, ông bỏ tiền, ông quản là đúng, nhưng ao làng thầu tận 10 năm, lãi hay lỗ thế nào, cả làng chỉ biết nghe ông, không thấy thì đã sao, có tiền chia là được rồi. Trước đây cá bị ép giá, cũng vì chỉ có một lối đi, ao lại giao cho hắn, chẳng khác nào dâng nốt đường sống cho hắn. Đừng lôi chuyện cá ra nói, ông chở vài thùng cá lên huyện, mà tưởng quản được cái ao này à? Tôi đâu bảo tôi quản một mình, nếu dẫn được nước, mai họp chính thức tôi sẽ nói rõ cách góp công góp của. Đừng vội bàn chuyện chia chác, nước không vào được ao, ghi chép kỹ mấy cũng vô ích, nay phải đo nước trước, không thể nghe lời hay mà góp tiền. Vượng Hòa, đo mực nước đi, tôi ghi lại chiều dài mương, vật liệu cần thay ở cống, mai mọi người hỏi còn biết đường trả lời. Sổ sách có rõ đến mấy, cá cũng chẳng tự lớn được. Các ông biết dẫn nước thế nào không? Biết thả cá giống ra sao không? Tôi đã xem cửa cống rồi, mương cũ gần đầm sen, cứ nạo vét trước, rồi khơi thông cửa dẫn nước, thế là dẫn được nước vào. Ông chắc nước vào được đầm, liệu có làm nổi không? Phải đo mực nước đã, tôi chưa dám chắc đào ngay là được, cho tôi 1 ngày, tôi đo lại cao độ mương với bờ sông, rồi mới bảo mọi người làm được không? Tiền tôi đã đặt đây rồi, các ông lại định theo nó đi mò mẫm, đến lúc đào xong mà nước không vào, công sức bỏ ra ai đền cho các ông? Đầm cá là của tập thể thôn, hôm nay người đến chưa đủ, không thể ai vác tiền đến là chốt ngay, sáng mai ai muốn góp công góp sức thì ra sân phơi thóc hết. Vượng Hòa nói rõ đường nước, công cán, Chiêm Hải nói rõ thời hạn, chia chắc để bà con tự chọn. Được, tôi xem nào, một thằng không có nổi đồng vốn, lấy gì đấu với tôi? Mương này cao hơn đáy đầm nửa thước, chỉ cần nạo bùn cửa cống, nước tự chảy vào ao. Đoạn mương này tắc nghẽn hết rồi, phải đào hơn 30 trượng, một người làm lâu lắm, chục người chia 2 đầu đào, 2-3 hôm là có nước. Tấm chắn cống vẫn còn, khung viền hỏng rồi, ván gỗ vẫn dùng được, thay 2 thanh xà gỗ, lấy dây rơm, bùn chát lại, rẻ hơn làm mới. Nạo mương chục người, sửa cống cần xà gỗ, dây rơm, giống cá tốn bao nhiêu, đợt đầu đừng thả nhiều, ao này chưa nuôi cá bao giờ, thả cá giống khỏe trước, nước ổn rồi hãy thêm. Mai họp ông nói thật nhé, đừng chỉ nói suông, phải nói rõ tốn công sức, tôi biết ai chịu làm, phải cho họ biết việc nặng. Nước chảy vào ao thật rồi, giờ mới thử nước thôi, sau này mở cống thật, phải gia cố bờ mương, kẻo nước lớn tràn, bùn trôi ngược lại hết. Hôm nay chỉ bàn ao cá phía Bắc, hai bên nói rõ điều kiện. Ai muốn góp công, dân chài cùng quyết. Điều kiện của tôi đơn giản thôi, khoán ao cho tôi 10 năm, nạo vét, mua giống tôi lo hết. Khi cá lớn, cuối năm chia thôn 1 phần. Người trong thôn ra ao làm, tôi vẫn trả công sòng phẳng. Cá bán bao nhiêu, chúng tôi xem sổ được không? Giá chợ thay đổi theo ngày, lỗ lãi tôi tự chịu. Thôn chỉ việc nhận tiền, không cần hỏi kỹ thế. Nếu năm đó không có lãi thì sao?
Cá chưa lớn lấy đâu ra lãi? Chẳng lẽ bắt tôi bù lỗ cho các ông? Phải. Vượng Hòa, anh nói đi. Tôi đo rồi. Nước sông dẫn vào ao được. Cần làm 3 việc. Nạo vét, khơi mương, sửa cống. Việc nhiều, cần 10 người làm. Năm đầu chưa chắc đã lãi lớn. Nghe rõ chưa? Chính cậu ta còn chẳng dám chắc. Nhưng ao này nếu làng tự làm, ao vẫn là của làng. Ai góp công, góp tiền đều ghi sổ. Sổ sách ghi rõ cả, sổ sách bán cá trước đây và hôm qua, công xá đều ở đây cả. Ai xem cũng được. Hôm qua tôi đã đo đường nước, mương dài hơn 30 trượng, cần 10 người làm 2-3 hôm. Cửa cống cũ còn dùng được, chỉ thiếu 2 thanh rầm gỗ. Sổ sách này chúng tôi xem rồi, tiền bán cá không thiếu một xu. Tôi đã theo ra quán cân thử, tiền chưa khớp với hóa đơn. Mấy lần bán cá đều sòng phẳng, chứng tỏ cậu ta không gian lận. Các ông đừng quên quá khứ của nó. Nó từng thua sạch thuyền, bán hết đồ đạc trong nhà, vợ con suýt chết đói. Bác nói đúng đấy. Trước đây tôi là kẻ khốn nạn. Mọi người không tin là phải. Nên ao này không thể giao mình tôi. Để Tú Hòa ấy sổ, công khai hàng ngày. Mua giống hay bán cá. Ít nhất phải 2 người cùng đi. Tiền trong ao. Tôi không thể giữ một mình. Trưởng thôn cũng không được tự ý chi. Mọi người phải biết tiền tiêu vào đâu. Quy tắc hay đấy, còn vốn đâu. Dọn ao phải có cơm ăn. Sửa cống phải có gỗ. Cá giống đâu phải tự nhiên mà có. Chỉ nói suông mà nuôi được cá sao? Góp sức vài hôm thì được. Bắt mỗi nhà bỏ tiền ra. Ai cũng khó khăn cả. Ao có thành hay không chưa biết. Tiền bỏ vào rồi. Lỡ mất trắng thì sao? Đây là 8 đồng 6 nhà tôi chắt chiu. Tú Hòa, tiền này để chuộc lại thuyền mà. Thuyền thì tích góp lại sau, ao cá mà lỡ dịp, chưa chắc đã có lần sau. Tiền này không đủ thầu ao, cũng chẳng đủ làm hết mọi việc. 8 đồng 6 đủ mua đợt cá giống đầu, cũng đủ gỗ sửa cống rồi. Cô dám dốc hết vốn liếng vào ông ta. Trước đây tôi chẳng tin ông ấy. Nhà có đồng nào. Tôi cũng sợ ông ấy mang đi đánh bạc. Giờ số tiền này là anh ấy tự tay kéo lưới, gánh từng gánh ra huyện kiếm tiền. Mỗi đồng tiêu vào đâu, tôi đều biết rõ. Lần này, tôi đặt cược cùng anh ấy. Tôi góp 3 ngày công, thêm 1 đồng nữa. Ao cá có thành hay không, cũng phải có người làm trước. Nhà tôi không có nhiều tiền mặt. Tôi góp 5 ngày công, đào mương hay nạo bùn đều được. Nhà tôi có 2 cây gỗ thừa, có thể mang ra sửa cống. 3 ngày công, 1 đồng. 5 ngày công. Nhà họ Trương góp 2 cây gỗ. Ai muốn làng mình tự làm, thì đứng về phía Vượng Hòa. Ai muốn khoán ao cho Chu Chiêm Hải, thì đứng sang bên kia. Vậy quyết thế nhé. Ao cá phía Bắc không khoán ngoài. Để bà con tự tay chăm sóc. Lũ người chưa nuôi cá bao giờ. Tưởng đào cái hố thả cá là có tiền à? Thành hay bại làng tự chịu. Ao cá không thể vì ông có tiền mà giao 10 năm. Được. Để xem các người nuôi chết hết cá giống thế nào. Đào sâu thêm nửa gang tay bên phải, đừng để nước tắt. Chú Chu uống nước đã rồi đào tiếp. Nước vào rồi. Đừng mở hết cống. Bùn đáy còn lỏng, nước mạnh sẽ làm sập mương. Mai nước ổn định là thả được cá giống. Tiền mua cá đã chia xong. Sáng mai tôi với Vượng Hòa đi lấy, về đếm tại chỗ. Đợt đầu thả ít thôi, xem nước thế nào đã. Chuyện lưới rách lần trước chưa xong đâu. Ông tìm chúng tôi làm gì? Ao làm mai thả cá giống. Ông muốn chúng tôi phá cá. Không cần đụng vào cá. Cũng đừng làm ầm ĩ. Chỉ cần tối nay nước không vào ao, mai không thả được cá nữa. Ngâm vài hôm, đáy ao thối. Dân làng loạn lên. Ao này sớm muộn cũng về tay tôi. Đưa tiền trước đi.
đừng làm hỏng cửa cống, để họ tưởng mương tự sập. Xong việc ra gốc liễu phía bắc đợi tôi. Tiền còn lại, kiểm tra xong tôi mới đưa. Muộn thế này còn ra ao cá à? Hôm nay mới thông nước, cửa cống với bờ mương chưa chắc chắn. Sáng mai thả cá giống rồi. Tôi phải ra xem lại lần nữa. Xem xong anh về ngay. Bờ ao bùn lầy lắm, đừng có tự ý xuống nước. Tôi chỉ xem cửa nước, không xuống ao. Tiếng nước chảy, sao lại ngừng rồi? Có người động vào cửa cống. Vẫn chưa đi. Chúng chưa đi xa đâu. Cửa cống bị hạ xuống rồi, còn đắp thêm bùn làm gì nữa, chỉ hạ cửa cống thôi, trời sáng họ nhấc lên là xong. Chặn cả mương lại. Sáng mai nước không vào được ao, họ không thả được cá giống nữa. Nếu bị bắt quả tang, Chu Chiêm Hải có nhận không? Tiền cầm rồi, làm nhanh lên. Ao cá hỏng rồi, ông ta tiếp quản, sẽ lại cho ta việc làm. Vượng Hòa, muộn thế này có chuyện gì? Lư gia huynh đệ đang chặn mương nước. Lại là bọn chúng, tôi đi lấy sẻng. Không phải đi đánh nhau đâu. Gọi thêm mấy nhà từng đi làm mương, mang cả đèn bão theo. Mời cả bác trưởng thôn ra đó, để mọi người tận mắt chứng kiến. Bác có nhà không ạ? Ra đến nơi đừng vội xông vào. Đồng loạt thắp đèn lên, chặn hai đầu đường đất lại, đừng để chúng chạy thoát. Phen này không để chúng chối tội. Đêm hôm khuya khoắt, các người làm gì ở mương nước của thôn? Ban ngày chúng tôi đào mương, đêm các người lại lấp đi, còn định chạy đi đâu? Chúng tôi chỉ đi ngang qua, cửa cống vốn đã đóng rồi. Đi ngang mà vác sẻng đi lấp mương à? Cửa cống là các người đè xuống, mương cũng là các người lấp. Tang chứng vật chứng đây cả, còn định chối thế nào nữa? Chúng tôi không định phá ao, chỉ muốn họ thả cá muộn vài hôm. Sáng mai cá giống về rồi, không thả được thì thả muộn, có chết người đâu mà lo. Ao này mới bắt đầu tích nước. Cắt nước một đêm, mai cá giống về không có chỗ thả. Đất mà nứt ra, xả nước mạnh vào. Bờ mương lại sạt thôi. Ai sai các người đến, chẳng ai sai, tôi ghét ông. Chu Chiêm Hải, ông cũng ở đây à? Tôi nghe có tiếng động. Qua xem sao thôi, ông ở tận trên trấn, nửa đêm sao lại mò ra tận đây? Tôi uống rượu nhà bạn gần đây. Đi ngang không được à? Chu Chiêm Hải, ông đừng chối. Tiền là ông đưa, bảo chúng tôi chặn mương. Ông nói bậy gì đấy? Việc này không liên quan tôi không biết gì cả. Chính ông bảo thế. Ông bảo ao này mà hỏng, dân làng không làm nổi nữa. Rồi ông ép giá mua lại. Tiền cũng là ông đưa, còn bảo giả vờ mương tự sạt. Đây là nửa tiền ông ta đưa, chưa tiêu đồng nào, nửa còn lại hẹn ở gốc liễu đưa nốt. Thôn không thầu ao cho ông liền chặn nước của mọi người. Tiền là chúng nó tống tiền tôi. Lư gia huynh đệ là hạng người nào, mọi người còn chưa rõ sao? Chúng nó là hạng người nào, mọi người đều biết. Còn ông là hạng người nào, đêm nay cũng rõ rồi. Chuyện chưa xong đâu. Không ai được đi. 2 đồng này là ai đưa? Phải làm rõ trước mặt mọi người. Lư gia huynh đệ, các anh có chịu dùng nó bù nợ cũ không? Tiền đây cả, trừ vào tiền bồi thường trước. Còn thiếu tôi sẽ bù sau. Tiền lưới và cá chết lần trước, các anh mới đền được một nửa, số còn lại phải đền đủ. Mương nước đào hỏng đêm nay, sáng ra phải về sửa cùng mọi người. Đền bù thiệt hại xong xuôi, trước khi sửa xong mương, đừng hòng đụng vào ao và sông này. Không cho chúng tôi xuống sông, lấy gì mà đền. Có thể đi làm thuê, có thể đi vá lái. Không được vá lưới người khác kiếm tiền. Cá trong ao, cả làng cùng chở cá lên huyện, từ nay không qua tay ông nữa. Hừ. Ông định thay cả làng quyết à? Cá của tôi không bán cho ông, của tôi cũng không, bị ông ép giá bao năm rồi, còn phải đếm tiền cho ông. Nói hay lắm, việc không nhận thì thôi, tôi thả gánh ra quán ở trấn. Chẳng thèm bán cho ông. Bà con sống nhờ sông nước, sợ nhất là kẻ phá lưới, chặn dòng. Từ nay ai còn phá cửa nước, cắt lưới người khác, thì đừng hòng chia phần cá của làng.
cái ao rách, để xem các người trụ được bao lâu. Được. Mở một nửa thôi, đừng để nước làm sạt bờ. Sáng mai dọn bùn tiếp. Giữ được rồi. Giữ được rồi. Sáng mai tôi nhắn lái buôn cá. Để chầm 2 hôm. Nước ổn rồi hãy thả cá. Nước đã dưỡng 2 hôm, hôm nay mới thả 4 thùng cá giống. Số lượng khớp với biên lai. Tiền cá lấy từ quỹ chung. Lư gia huynh đệ đền bù 2 đồng. Không nhập vào quỹ chung, toàn giống giết, chắc chịu lạnh. Mới thả đừng cho ăn nhiều. Để chúng quen nước đã. Cứ đổ thẳng xuống là được mà. Nước thùng ấm hơn nước ao, phải pha nước dần, cá mới không bị xốp. Cha, chúng lớn lên được không? Được chứ, có to như con chép cha bắt không? Nước tốt, cho ăn đúng bữa, đừng để ai chặn cửa nước. Chúng sẽ lớn nhanh thôi, vậy con ra xem chúng mỗi ngày. Xem thì được, đừng lại gần quá. Đã thả xong đợt cá đầu. Từ hôm nay, ai trông nước, ai cho cá ăn, đều tính công cả. Ông giữ sổ, tôi trông nước, không phải trông cho ông, là trông cho mọi người. Được, trông cho mọi người. Nhà họ Trương gửi 20 cân cỏ, hôm nay làm nửa buổi, ông xem kỹ đi, tôi ghi rồi, đúng rồi. Dãy này còn ẩm, đừng thu vội. Đêm xuống sương mù, sáng mai là hỏng đấy. Mẹ ơi, con đi học về rồi. Chạy chậm thôi, kẻo ngã xuống mương. Mẹ ơi, cá lớn hơn lần trước rồi. Ngày nào cũng ngó bà bận, con cũng biết xem cá lớn nhỏ à? Con biết, con nhớ con có đốm đen ở đuôi. Hôm nay thầy dạy gì? Dạy viết chữ ra. Con viết 3 chữ. Thầy bảo chữ cuối đẹp nhất. Chữ cuối đẹp nhất à? Tiền cá, tiền cần câu ở quán tính xong cả rồi. Trừ chi tiêu với tiền ao hồ đi, tháng này nhà mình được 23 đồng 6. Lấy 20 đồng mua thuyền, còn dư 3 đồng 6 phòng thân. Lấy 20 đồng mua thuyền, nhà chỉ còn 3 đồng 6, liệu có chật vật quá không? Trong chum còn gạo, không có dầu cũng đủ dùng, chuộc thuyền về thôi, anh chở cá lên huyện, khỏi phải gánh bộ, đỡ vất vả hơn nhiều. Tiền này hai ta cùng góp. Nên em đi cùng anh. Anh góp đủ 20 đồng rồi. Đúng như anh tính, không thiếu một xu, tiền đủ cả rồi. Từ nay thuyền thuộc về nhà họ Trần, đừng để nợ nần chồng chất nữa. Biết rồi, kéo thuyền đi. Còn dùng được không? Phải vá lại đáy thuyền, chèo cũng phải thay, sửa là dùng được. Bố ơi, thuyền nhà mình về rồi. Con từ từ thôi, lần đầu lên thuyền đấy, không ra chỗ sâu, chỉ quanh quẩn gần bờ. Lưới rách nát thế này rồi, chẳng dùng được mấy nữa. Giữ làm gì nữa? Rách thì ta lại vá. Vẫn dùng được mà. Đời sống lỡ dở rồi, thì phải cố mà gượng lại, vậy thì sống cho tử tế, đừng để mẹ con tôi phải khổ nữa. Tôi không thế nữa đâu. Vào ăn cơm đi bố. Canh cá nguội mất. Con đang muốn ăn đây. Ngày nào chẳng có. Từ từ thôi con. Cẩn thận hóc xương. Anh ăn đi, mai còn ra ao. Ăn xong đi cùng. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí, mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ,
lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.